Điều gì sẽ xảy ra nếu tôi nói rằng để chốt được những hợp đồng logistics triệu đô, chúng ta phải học cách làm mọi thứ chậm lại. Và chìa khóa để có được mức hoa hồng cao ngất ngưởng không phải là tìm những khách hàng dễ tính, mà là chủ động săn lùng những rắc rối phức tạp nhất. Nghe thì có vẻ rất là vô lý đúng không? Nhưng mà đó lại chứa đựng sự thật cốt lõi về cách những người giỏi nhất trong ngành này họ vận hành. Họ không đi theo lối mòn, họ tạo ra con đường riêng bằng cách làm ngược lại hoàn toàn với số đông. Chào mừng trở lại. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ những ý tưởng cực kỳ phản trực giác được chia sẻ bởi một chuyên gia trong ngành Sales Logistics tên là Simon. Nguồn tài liệu của chúng ta cho thấy một con đường rất khác để thành công. Đừng chạy theo đám đông đang than vãn, mà hãy tìm cơ hội ở chính nơi họ bỏ cuộc. Chính xác. Và hôm nay chúng ta sẽ không nói về những kỹ năng sales thông thường. Thay vào đó, chúng ta sẽ đi sâu vào 5 tư duy ngược, 5 chiến lược mà nghe thì có vẻ đi ngược lại logic, nhưng lại là vũ khí bí mật để tạo ra sự khác biệt và mang về những khoản hoa hồng khổng lồ. Được rồi, hãy bắt đầu ngay với nghịch lý đầu tiên. Một nghịch lý mà nó nảy sinh ngay giữa tâm bão của thị trường. Hầu hết sales trong ngành này đều ám ảnh với việc tìm tuyến đường vàng, tức là tuyến dễ đi, giá tốt. Nhưng thực tế là những tuyến đó lại cạnh tranh khốc liệt nhất, đến mức gọi là đổ máu vì vài đô la chênh lệch. Vậy phải chăng chúng ta đang tìm sai chỗ? Không chỉ tìm sai chỗ mà còn tìm sai cả thời điểm. Tư duy ngược đầu tiên chính là đường càng kẹt, cơ hội càng to. Đường càng kẹt, cơ hội càng to. Đúng vậy. Khi thị trường hỗn loạn, cước tàu tăng phi mã, cảng biển tắc nghẽn, chuỗi cung ứng đứt gãy, đó không phải là lúc để than vãn, đó chính là lúc để hành động. Nhưng hành động ở đây nghĩa là gì? Vì trong những lúc như vậy, 99% nhân viên sale sẽ nói với khách hàng một câu rất quen thuộc. Chịu thôi anh ạ, giá cao lắm, hoặc là em không tìm được chỗ, thị trường đang cháy. Họ đầu hàng. Và đó chính là cơ hội. Khi tất cả mọi người đều đầu hàng, thì người duy nhất còn ở lại chiến đấu sẽ trở thành người hùng. Hãy tưởng tượng thế này nhé. Lô hàng trị giá nửa triệu đô của khách hàng đang mắc kẹt ở Thượng Hải, và họ có nguy cơ bị phạt hàng chục ngàn đô nếu không giao hàng đúng hẹn. Lúc này, họ có quan tâm đến việc ai đó báo giá rẻ hơn 50 đô không? Chắc chắn là không rồi. Họ cần một người giải quyết được vấn đề. Chính là nó. Một người có thể đưa hàng của họ đi bằng mọi giá. Simon gọi đây là tuột chiêu cứu hàng ngày mưa. Trong một cơn bão, người ta không tìm chiếc thuyền rẻ nhất, mà tìm chiếc thuyền chắc chắn nhất. Chính xác. Tài liệu có một câu rất đắt giá. Khách hàng thà trả đắt cho sự chắc chắn còn hơn trả rẻ cho sự rủi ro. Người sales thành công không cần phải là người giỏi nhất, chỉ cần là người cuối cùng ở lại. Người duy nhất không bỏ cuộc. Đúng vậy. Và sự kiên trì đó không chỉ mang về một lô hàng với hoa hồng cao, nó còn xây lên một thứ quý giá hơn nhiều, lòng trung thành tuyệt đối. Việc ở lại đến cùng khi mọi thứ khó khăn, nghe có vẻ tốn rất nhiều năng lượng. Điều này làm tôi băn khoăn về tốc độ. Liệu có phải chúng ta cứ húc đầu vào tường một cách nhanh nhất có thể không? Simon dường như nghĩ ngược lại hoàn toàn. Đúng vậy. Và điều này dẫn chúng ta đến nghịch lý thứ hai, một cái bẫy mà rất nhiều sales trẻ mắc phải. Muốn nhanh thì phải đi chậm. Tôi thấy điều này hàng ngày luôn. Những bạn sales mới vào nghề thường mắc một căn bệnh mà Simon gọi là nghiện tốc độ. Nghiện tốc độ. Đúng. Họ muốn có khách hàng lớn ngay lập tức. Tuần đầu tiên đi làm đã muốn ký hợp đồng với các tập đoàn đa quốc gia. Họ gửi báo giá ào ạt, gọi điện thúc giục liên tục. Và kết quả là? Họ dọa khách hàng chạy mất. Chính xác. Bởi vì bán một giải pháp chuỗi cung ứng phức tạp, nó không giống như bán một gói mì ăn liền. Cố gắng đốt cháy giai đoạn chỉ khiến khách hàng cảm thấy bị áp lực và thiếu tin tưởng. Ở đây, đi chậm nó là một chiến lược. Khoan đã. Vậy ý của Simon là một hợp đồng logistics lớn có thể mất tới 1 năm để theo đuổi? Có thể. Trong suốt thời gian đó, người sales gần như không bán hàng mà chỉ chăm sóc thôi sao? Điều này đi ngược lại với mọi khóa đào tạo sales mà tôi từng biết. Một câu hỏi rất thực tế. Làm thế nào một người sale sống sót qua 12 tháng đó nếu không có doanh số? Đi chậm không có nghĩa là không làm gì. Nó có nghĩa là thay đổi mục tiêu của mỗi cuộc tương tác. Thay đổi mục tiêu? Đúng. Thay vì mục tiêu là chốt đơn, mục tiêu là xây niềm tin. Thay vì vội vàng báo giá trong cuộc gặp đầu tiên, hãy dành 1, thậm chí 2 cuộc họp chỉ để lắng nghe thôi. Chỉ để lắng nghe. Tìm hiểu về quy trình của họ. Và quan trọng nhất, tìm ra cái nỗi đau thực sự của họ là gì. Có thể nỗi đau của họ không phải là giá, mà là việc hàng hay bị kiểm hóa, hoặc là họ không bao giờ biết chính xác lô hàng của mình đang ở đâu. Tức là biến mình thành một nhà tư vấn trước khi trở thành người bán hàng. Chính xác. Tài liệu nhấn mạnh rằng một hợp đồng lớn thường cần từ 6 đến 12 tháng để chín. Trong thời gian đó, thay vì thúc ép, người sale thông minh sẽ giữ nhịp độ chăm sóc đều đặn. Ví dụ như thế nào ạ? Ẩn trên tuyến đường họ hay đi, cung cấp giá trị một cách chân thành,
Simon gọi đây là chiến lược lợi nhuận kép niềm tin. Lợi nhuận kép niềm tin. Đúng thế. Niềm tin, nó cũng giống như tiền gửi ngân hàng, nó có lãi kép. Vậy việc đi chậm ở giai đoạn đầu không phải là lãng phí thời gian, mà là một khoản đầu tư chiến lược để về đích nhanh với một hợp đồng lớn và bền vững. Chuẩn. Và đến khi khách hàng thực sự gặp vấn đề, người duy nhất họ nghĩ đến sẽ là người đã kiên nhẫn ở đó cùng họ. Và họ sẽ không chỉ trao cho mình một hợp đồng đâu. Họ sẽ trao cho mình toàn bộ chuỗi cung ứng của họ. Đó mới là phần thưởng cho sự kiên nhẫn. Vậy nếu chúng ta đã có sự kiên trì để vượt qua dông bão và sự nhẫn nại để xây dựng niềm tin, thì chúng ta nên xây dựng nó ở đâu và như thế nào? Điều này dẫn đến nghịch lý thứ ba về sự tập trung. Một ý tưởng mà tôi thấy rất thú vị. Bán một thứ, kiếm tiền từ vạn thứ. Hầu hết mọi người đều nghĩ rằng để bán được nhiều hàng, bạn phải có thật nhiều sản phẩm. Một nhân viên Sales Logistics cố gắng bán mọi thứ, từ vận tải hàng không, đường biển, xe tải cho đến kho bãi, cho mọi loại khách hàng. Simon Sinek gọi đây là căn bệnh nghiện đổi hướng. Kết quả là họ trở thành một cái tạp hóa logistics. Biết mỗi thứ một chút nhưng không thực sự là chuyên gia ở bất kỳ lĩnh vực nào. Và khi thị trường khó khăn, tạp hóa là những người đầu tiên bị loại khỏi cuộc chơi vì họ chỉ có thể cạnh tranh bằng giá. Chính xác. Tư duy ngược ở đây là chiến lược siêu nhiệm. Thay vì giản trải, hãy chọn một hoặc hai ngách rất cụ thể và quyết tâm trở thành chuyên gia số 1 trong lĩnh vực đó. Giống như bác sĩ đa khoa và bác sĩ chuyên khoa. Chính xác, nó giống như sự khác biệt giữa một bác sĩ đa khoa và một bác sĩ phẫu thuật tim mạch hàng đầu. Cả hai đều là bác sĩ, nhưng mức độ chuyên môn và thu nhập thì hoàn toàn khác nhau. Ví dụ như trở thành chuyên gia về hàng nông sản đông lạnh xuất khẩu đi châu Âu, hoặc chuyên gia về giải pháp logistics cho ngành gỗ đi thị trường Mỹ chẳng hạn. Nhưng điều đó có làm tôi tự giới hạn cơ hội của mình không? Chuyện gì xảy ra nếu thị trường nông sản đi xuống? Đó là một nỗi sợ hợp lý, nhưng hãy nhìn vào hệ quả của sự tập trung. Khi mình tập trung đủ sâu và đủ lâu, khách hàng sẽ không còn coi mình là nhân viên của một công ty giao nhận thông thường nữa. Mà là... Họ sẽ coi mình là một giải pháp đặc trị cho vấn đề của họ. Họ tìm đến mình vì kiến thức của mình, không phải vì cái tên trên danh thiếp. Và đây mới là điểm thực sự đắt giá. Khi đã trở thành chuyên gia, mình sẽ thoát khỏi cuộc chiến về giá. Tuyệt đối. Lúc đó, mình có thể tự tin bán với giá cao hơn mặt bằng chung. Tại sao lại vậy? Bởi vì thứ mình bán không còn là cước vận tải nữa. Thứ mình bán là kiến thức, là sự an tâm, là khả năng dự báo rủi ro mà không ai khác trong cái ngách đó có được. Bằng việc chỉ bán một thứ là chuyên môn sâu của mình có thể kiếm tiền từ vô số hợp đồng giá trị cao trong chính lĩnh vực đó. Khách hàng sẽ tự tìm đến. Đúng vậy. Được rồi, vậy là chúng ta đã có kiên trì, có chiến lược đi chậm để xây niềm tin và có sự tập trung để trở thành chuyên gia. Nghe có vẻ như công thức đã hoàn thiện. Nhưng nghịch lý thứ tư có lẽ là điều khó chấp nhận nhất. Đừng chọn khách hàng dễ tính, hãy chọn khách hàng có vấn đề khó. Thực sự thì ai lại không muốn những khách hàng dễ chịu cơ chứ? Đây chính là điểm phân biệt giữa một người bán hàng tốt và một đối tác chiến lược. Trong bối cảnh này, khách hàng dễ tính được định nghĩa rất khác. Theo Simon, đó là những người chỉ quan tâm đến một thứ duy nhất, giá. À, nhóm khách hàng chỉ nhìn vào giá. Đúng, họ sẽ bỏ mình ngay khi có người khác chào giá thấp hơn 5 đô. Đây là nhóm việc dễ, lương thấp, dễ có và cũng dễ mất. Không mang lại sự ổn định. Chính xác. Vậy việc khó lương cao là gì? Là đi tìm những khách hàng đang đau đầu vì những vấn đề mà không ai giải quyết được. Chính xác là đi tìm rắc rối để giải quyết. Hãy tưởng tượng một khách hàng cần vận chuyển một cánh quạt tua bin gió khổng lồ từ Đúc về một trang trại điện gió ở Ninh Thuận. Ôi, một bài toán cực kỳ phức tạp. Nó không chỉ quá khổ, quá tải, mà còn cần giấy phép đặc biệt, xe chuyên dụng và phải tính toán lộ trình để đi qua những cây cầu nào, tránh những đoạn đường nào. 99% sale sẽ bỏ chạy khi nghe đến bài toán này. Bởi vì nó quá phức tạp và rủi ro. Nhưng người giải quyết được bài toán đó sẽ nhận được gì? Một hợp đồng lớn. Không chỉ là một khoản hoa hồng cực lớn cho lô hàng đó. Quan trọng hơn, họ đã tự tạo ra một con hào. Một con hào? Một con hào sâu và rộng bao quanh mối quan hệ giữa họ và khách hàng. Những nhân viên sales chỉ biết cạnh tranh bằng giá rẻ sẽ không bao giờ có thể vượt qua con hào đó. Tức là bằng cách giải quyết một vấn đề khó, mình đã loại bỏ gần như toàn bộ đối thủ cạnh tranh. Và trở thành người không thể thay thế. Tôi hiểu rồi. Lúc đó, mình không còn là một nhà cung cấp dịch vụ nữa. Mình là một phần trong chuỗi giá trị của khách hàng. Và họ sẵn sàng trả giá cao để giữ chân một đối tác chiến lược như vậy. Việc giải quyết những vấn đề khó khăn như vậy nghe có vẻ như là một công thức hoàn hảo để mắc sai lầm. Đây có lẽ là nỗi sợ lớn nhất của bất kỳ ai trong ngành dịch vụ. Và đó chính là cánh cửa dẫn chúng ta đến tư duy ngược cuối cùng. Một tư duy có thể thay đổi toàn bộ sự nghiệp. Sai là dấu phẩy trong quy trình, không phải dấu chấm hết sự nghiệp. Ai làm trong ngành này cũng có những nỗi sợ cú hữu.
sợ báo nhầm giá cước, sợ trễ chuyến, sợ làm nhầm vận đơn. Và trên hết là nỗi sợ bị khách hàng phàn nàn. Nỗi sợ này tê liệt rất nhiều người. Đúng vậy. Khiến họ không dám thử cái mới, không dám đề xuất giải pháp sáng tạo, vì sợ sai. Tôi nhớ ngày đầu mới vào nghề, tôi chính là hiện thân của nỗi sợ đó. Tôi kiểm tra một báo giá đến 5 lần trước khi gửi đi và vẫn lo lắng. Nhưng triết lý mà Simon đưa ra là sai sớm, sai nhỏ, học nhanh. Sai sớm, sai nhỏ, học nhanh. Nó khuyến khích hành động. Điều tồi tệ nhất bạn có thể làm khi mắc sai lầm không phải là bản thân sai lầm đó, mà là che giấu nó. Che giấu? Che giấu một sai lầm nhỏ sẽ biến nó thành một cuộc khủng hoảng lớn. Vậy hành động đúng đắn ở đây là gì? Khi phát hiện ra mình đã báo giá sai hoặc lô hàng có nguy cơ trễ chuyến, phải làm gì? Thay vì trốn tránh, hãy là người đầu tiên thông báo cho khách hàng. Có 3 bước. 3 bước. Bước 1. Chủ động nhận lỗi một cách thẳng thắn, không đổ lỗi. Em xin lỗi, đã có sai sót từ phía em. Bước 2, và đây là bước quan trọng nhất, trình bày ngay lập tức giải pháp khắc phục, thay vì chỉ xin lỗi suông. Phải có giải pháp ngay. Đúng. Em đã báo nhầm cước, nhưng em đã làm việc với hãng tàu, và đây là phương án B để đảm bảo chi phí không vượt quá ngân sách của anh chị. Hãy cho khách hàng thấy mình đang kiểm soát tình hình. Và bước 3, ghi lại bài học kinh nghiệm đó để không bao giờ lặp lại. Như vậy, cách chúng ta xử lý sai lầm quan trọng hơn cả việc không mắc sai lầm. Chính xác. Sự minh bạch và khả năng xử lý khủng hoảng chuyên nghiệp không những không làm mất lòng tin, mà ngược lại, nó còn củng cố niềm tin đó một cách vững chắc. Rất thú vị. Khách hàng sẽ thấy rằng, ngay cả khi có sự cố, họ vẫn có thể tin tưởng vào mình. Điều này biến một rủi ro thành cơ hội. Vậy là chúng ta đã đi qua 5 tư duy ngược. Kiên trì khi người khác bỏ cuộc, đi chậm để về đích nhanh, tập trung vào một ngách để trở thành chuyên gia, chọn việc khó để tạo ra giá trị lớn, và xem sai lầm là cơ hội học hỏi. Vậy rốt cuộc, tất cả những điều này có ý nghĩa là gì? Sợi dây liên kết chúng lại là gì? Nếu chúng ta kết nối tất cả các điểm này lại, chúng ta sẽ thấy một sự dịch chuyển căn bản. Dịch chuyển? Đó là dịch chuyển từ việc cạnh tranh bằng giá sang cạnh tranh bằng giá trị và chuyên môn. Nó là việc mình bước ra khỏi đại dương đỏ, nơi mà ai cũng giống ai và chỉ biết chém giết nhau bằng giá, để tiến vào đại dương xanh của riêng mình. Một thị trường không có cạnh tranh, nơi mình tự định ra luật chơi. Chính xác. Và số đông không làm được điều này vì họ lười biếng hoặc sợ hãi. Họ lười kiên trì theo đuổi cái khó. Họ sợ phải đi chậm để xây niềm tin. Họ lười đào sâu để trở thành chuyên gia. Và họ sợ hãi những vấn đề phức tạp cũng như việc phải đối mặt với sai lầm. Rất đúng. Chính xác. Đi ngược lại với đám đông không phải là nổi loạn. Trong bối cảnh này, đó là một chiến lược khôn ngoan để mình không chỉ tồn tại, mà còn thực sự trở nên thịnh vượng. Đúng vậy. Đây chính là cốt lõi của từ ly ngược trong Sales Logistics. Không phải là những mánh khóe hay thủ thuật, mà là một sự thay đổi trong toàn bộ cách tiếp cận cuộc chơi. Điều này đặt ra một câu hỏi quan trọng cho tất cả chúng ta. Tư duy ngược không chỉ là một tập hợp các chiến lược, mà nó là một lăng kính để nhìn nhận lại mọi thứ. Vậy, trong chính lĩnh vực của mỗi người đang lắng nghe, đâu là lối mòn mà đám đông đang đi, và đâu là con đường ngược chiều đầy tiềm năng mà chỉ có họ mới có thể khai phá? Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.